Chào mọi người. Hôm nay mình có nhận được hai cây máy, một chiếc Samsung Oppo nhé, một chiếc Oppo, một chiếc iPhone. Khách nói là hai chiếc điện thoại này, chiếc iPhone này ấy, thì đang gặp tình trạng là không mở lên được nguồn. Cắm sạc thì nhận dòng sạc bất thường lắm, lúc lên lúc xuống không vào. Bây giờ để một lúc thì máy đang có hiện tượng là tự bật nguồn lên, không đơ thế này. Nhưng mà khách hàng không có nói thật, cho nên là khiến cho cái việc bắt lỗi nó sẽ khó hơn. Sau khi mình mở chiếc iPhone này ra, mình thấy ở bên trong toàn là nước thôi, rất nhiều nước. Đây rõ ràng là trường hợp này là khách hàng đã để làm rơi máy vào nước, rất là mùi luôn, khả năng là rơi xuống một chỗ nào đó nó không sạch sẽ. Giờ có lẽ là mình sẽ phải dùng đến khẩu trang thì mình mới có thể tiếp tục làm được. Thực sự là mùi rất là khó chịu luôn. Tạm thời mình sẽ đeo khẩu trang và đeo găng tay. Mùi hôi lắm các bạn ạ, không làm được. Đôi khi mới gặp phải một trường hợp là máy bị rơi vào nước nó không được sạch sẽ. Mình sẽ phải dùng đến găng tay và khẩu trang. Mở hé thôi đừng đóng. Đó. Nhìn giống như kiểu bên pháp y ấy. Đấy. Máy dính rất nhiều nước, thì bây giờ mình sẽ tháo pin ra để cách ly nguồn điện để đảm bảo cho máy sẽ không bị chạm chập. Chắc chắn là chạm chập rồi nhưng chúng ta sẽ giảm thiểu được 90%. Trời ơi, tôi đeo khẩu trang rồi mà giờ tôi vẫn thấy sực mùi luôn. Con này là 6 Plus. Đấy. Như phần 1 hôm qua tôi có nói qua về màn hình bị rơi nước. Thì việc đầu tiên ấy, chúng ta nên làm đó là lau sạch nước. Lau sạch nước đang bị dính ở màn hình và điện thoại. Sau đó là chúng ta sẽ lau sạch main. Mùi quá kinh luôn. Đây các bạn thấy chưa? Vẫn còn rất nhiều nước. Rất nhiều nước dính vào main và mạch, tôi sẽ lau sạch. Lau sạch đi đã. Đấy. Trước mắt chúng ta đã cách ly được pin, cáp pin để cho nguồn điện sẽ không vào main nữa. Sau đó chúng ta sẽ tháo khay sim ra. Nhìn mặt sau của khay sim, nếu có nhiều nước thì chắc chắn là main đã bị ngấm nước. Mình sẽ tháo main ra nhé. Chắc chắn là cái này nước nó đã vào main rất nhiều rồi, cho nên mình sẽ tháo main ra. Tháo hết những cái ốc liên quan giữ ở main ra để chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra. Đeo găng tay này nó hơi khó làm. Ốc nào thì sẽ dùng tô vít đó. Mình sẽ tháo tung hết ra để mình kiểm tra xem có chỗ nào chạm chập thì mình sẽ xử lý. Cái bước đầu tiên quan trọng nhất vẫn là chúng ta phải quan sát thật kỹ, quan sát toàn bộ main. Đấy, quan sát toàn bộ để xem chỗ nào nó bị chập, nó bị oxy hóa thì chúng ta phải nhớ vị trí đó để chúng ta xử lý làm sao để hiệu quả nhất, để tránh bị
cái chỗ sửa thì chúng ta không sửa, chúng ta lại sửa vào cái chỗ nó không đúng. Đây, phần dưới này chúng ta sẽ phải nhấc con rung này ra. Đây có vị trí này có một con ốc nữa, chúng ta phải nhấc con rung ra chúng ta mới tháo được bên nhé, dành cho dòng 6 flirt thôi. Đấy, chúng ta sẽ nhấc con rung này ra, sau đó nhấc lên lên, nhấc nhẹ thôi nhé, cứ lay từ từ. Bao giờ mình thấy cảm giác nó bị rơi ra. Đấy, đây có một sợi cáp này, cáp sóng của wifi nhá, thì ta sẽ tháo nó ra. Đó, tháo ra rồi chúng ta sẽ quan sát đây, các bạn nhìn thấy chưa, rất nhiều nước này, nước vàng khè không biết nước gì luôn. Đấy, lau đi này, lau qua thôi, để chúng ta sẽ cho vào, đưa máy quay quay vào đây. Đấy, chúng ta sẽ cho vào kính hiển vi nhé, để chúng ta soi. Đấy, để xem cái vị trí nào nó bị oxy hóa hoặc là nó khác thường thì chúng ta sẽ xử lý. Nhưng hiện tại thì nó đang ngấm rất nhiều nước, còn tôi chưa nhìn thấy chỗ chạm trượt. Đó, mặt sau bây giờ tôi sẽ chuyển sang quan sát mặt trước. Chưa có dấu hiệu chạm đâu. Được rồi, bây giờ tôi sẽ dùng dịch xăng thơm để đánh sạch. Sau đó chúng ta bắt đầu kiểm tra chi tiết lại. Đây chính là bước làm vệ sinh sạch sẽ để loại bỏ tất cả các tạp chất và nước đã bị dính vào mên. Phải đánh thật sạch. Lấy thêm một rẻ nữa. Đánh thật sạch nhé. Sau đó chúng ta sẽ đặt một cái tấm rẻ lên để cho nó lau được hết bụi bẩn đi. Đấy, phần trên đánh xong rồi chúng ta sẽ chuyển xuống phần dưới. Xăng thơm này nó sẽ tự động bay hơi đi, nó sẽ không để lại vết ám ố rỉ sét, bay hơi rất là nhanh luôn. Chứ chúng ta không nên dùng những cái cồn ở trong công ty, các khu công nghiệp chúng ta đánh nhé. Cái đấy nó sẽ để lại bếp, nhìn nó bẩn lắm, sẽ không quan sát được các mối hàn nó sạch hay nó bẩn. Tôi thấy khá là sạch rồi, các chân đều sáng, các linh kiện đều sáng bóng. Sau khi đánh xong mặt này tôi sẽ chuyển sang mặt sau. Rồi, ok, mặt này đã xong, tôi sẽ chuyển sang mặt đằng sau. Chúng ta cũng làm tương tự như vậy. Đây là bước rất là quan trọng. Chỉ khi chúng ta làm sạch được thì chúng ta mới quan sát được, rồi chúng ta sẽ đưa ra phương án sửa chữa cho thích hợp. Tôi đang đánh giá tổng quát. Chúng ta tiếp tục làm sạch bề mặt. Thực sự là hóa chất này tiếp xúc cũng khá là độc hại. Cái lồng này vừa nãy là tôi thấy ở đây nó dính rất nhiều nước, có thể là linh kiện ở bên trong đã bị chập, nên chúng ta cần phải tháo ra. Chúng ta sẽ cần phải tách bỏ nó ra để kiểm tra xem. Chúng ta sẽ quan sát bằng mắt thường thôi, kiểm tra xem nó có chập gì không. Cái này tháo phải hết sức cẩn thận nhé, cái này cần tỉ mỉ và cẩn thận một chút. Ta sẽ cần phải cạy bỏ một sợi cáp ở đây, cáp kết nối ở đây. Sau đó chúng ta tiếp tục cạy.
tôi sẽ đưa vào kính hiển vi để nhìn. Theo đánh giá sơ bộ thì tôi nhìn cũng không có vết chạm chập gì đâu. Thì chúng ta sẽ đánh thật sạch, rồi chúng ta sẽ lắp lên máy để kiểm tra. Tiếp tục lau thật sạch. Bên này rất may là nó chưa chạm chập mạnh nhé, nó chưa chạm. Đấy. Bây giờ tôi sẽ lắp lại. Cần phải loại bỏ một chút keo. Sau khi chúng ta đánh thật sạch rồi thì chúng ta sẽ đưa lên bàn nhiệt để có nhiệt, để nó sẽ có tác động vào, làm cho cái bên này nó sẽ được nó dạng giống như kiểu sấy ấy, nó sẽ sấy khô. Đấy, nhiệt chúng ta cứ để 90 100 cũng được. Cứ để 90 100 nó sẽ tự lên, chúng ta cứ để đó khoảng độ 5 đến 7 phút không sao cả. Cái linh kiện này nó nóng một chút đấy cũng không sao. Sau đó chúng ta sẽ quay lại để xử lý phần màn hình. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Hiện tại là nó đang vẫn còn nước ở trên vỏ máy, chúng ta sẽ phải lau sạch đi. Tránh trường hợp là chúng ta sấy máy xong rồi mà nắp vào nó lại ướt tiếp thì là sẽ là thành tôm cốc. Phần cáp này tôi thấy có dấu hiệu sùi lên một chút, chứng tỏ là trước đó khi thay cáp người ta không kéo căng sợi cáp ra, dẫn đến chiếc cái phần cáp này nó sẽ bị gập, có thể nó sẽ bị đứt, trong tương lai nó sẽ bị đứt. Sau khi lau sạch rồi chúng ta sẽ quan sát qua một chút về cái phần socket kết nối của nút nguồn và gạt rung tăng giảm âm lượng nhé. Sau đó là sẽ kiểm tra cả phần cáp này luôn để xem có chạm chập gì không, ta sẽ xử lý luôn. Đó là xử lý để trong khi chờ đợi. Chúng ta sẽ dùng kính hiển vi nhé, bởi vì mắt thường rất là khó nhìn. Đấy, mắt thường cực kỳ khó nhìn. Tôi thấy nó cũng không có vấn đề gì, nhưng chúng ta cứ đánh sạch đi để cho nó loại bỏ hết phần nước thừa nó đã bị dính vào trước đó. Đó. Cồn này nó bay hơi cũng khá là nhanh, cho nên là mình cứ đánh bình thường thôi. Tôi sẽ quan sát một chút ở trong để xem nước có vào quả pin không. Thôi, chúng ta cũng cạy ra luôn đi. Đấy, vẫn còn rất nhiều nước ở dưới. Còn rất nhiều nước ở dưới này. Việc này cũng cần phải loại bỏ mùi quá. Mùi kinh khủng luôn. Chắc là rơi ở khu vực nhà vệ sinh hoặc là cống nước thải nào đó. Lau sạch đi, kiểm tra luôn cả cáp của quả pin. Ôi giời ơi, quá bẩn luôn. Ta cũng sẽ đánh sạch luôn. Cái này chắc chắn nó tiếp xúc nó sẽ chạm. Đánh thật sạch nhé. Lưu ý là làm phải thật sạch sẽ. Rồi, nó sạch sẽ rồi. Cái phần siêu pin này chúng ta cũng lên loại bỏ đi. Lát nữa sau khi sửa chữa xong ta sẽ dán lại một chiếc siêu pin mới. Tiếp tục chúng ta sẽ lau sạch hết những cái nước ở vỏ đi nhé. Thì khi đó thì cái máy của chúng ta mới hoạt động ở trạng thái tốt nhất được. Chứ còn nếu chúng ta vẫn để nước ở đây, sau khi nắp vào có thể nó sẽ ảnh hưởng đến máy.
Tôi nói là có thể nhé, cho nên là chúng ta sẽ loại bỏ hết là tốt nhất. Phần loa ngoài này tôi cũng sẽ tháo ra để kiểm tra, để xem có nước vào không. Nếu có nước vào thì chúng ta cũng lau sạch đi, xử lý triệt để. Quay gần lại một chút. Đây, mọi người thấy chưa? Nước này, cực kỳ nhiều luôn. Làm sao mà chiếc điện thoại của chúng ta hoạt động tốt khi mà nó dính nhiều nước như thế này được? Cần phải xử lý sạch sẽ. Có thể cái loa này sẽ bị hỏng. Tôi thấy nó có dấu hiệu bị bung ra. Có dấu hiệu bị bung ra. Bị ngấm nước vào trong rồi. Chết rồi. Này, bị gãy luôn này. Thôi cái loa này tôi sẽ bỏ đi. Cái loa này nước nó vào trong hỏng hết rồi. Tôi sẽ bỏ luôn đấy. Dụng luôn rồi. Tí tôi sẽ thay thế một cái mới. Lau sạch hết đi nhé. Không biết là chuyện gì đã xảy ra với chiếc điện thoại này. Nhưng thật là kinh khủng. Phần này chắc chắn cũng sẽ bị dính nước, cho nên cũng lên tháo ra. Đánh thật sạch. Cái loa này tôi sẽ vứt luôn. Mùi quá. Đấy, lau ở vị trí này ta có thể cho rẻ và ta đánh cũng được. Giờ chúng ta sẽ lắp main nhé. Lắp main trở lại. Trước khi lắp main thì chúng ta nên kiểm tra qua xem là main có bị chập không. Sử dụng dây kẹp nguồn, kẹp vào chân pin. Như bây giờ tôi đã kẹp nguồn vào, nhưng máy vẫn không báo gì chạm chập ấy, thì chúng ta cứ bỏ qua đi, chúng ta sẽ lắp thử vào máy luôn. Đầu tiên là lắp cáp sóng wifi. Đó, chúng ta luồn từ từ vào, nhẹ nhàng thôi. Không bước phải thật nhẹ nhàng, không được làm vội vàng sẽ hỏng. Đấy. Lắp cáp âm lượng to nhỏ, cáp nguồn. Sau đó chúng ta sẽ lắp sang cáp sóng. Cáp sóng. Đấy, tách một cái là được. Chỉ cần tách một cái nhẹ thôi nhé, chứ cũng không cần thiết phải dùng lực quá mạnh. Hết sức nhẹ nhàng. Bây giờ tôi sẽ bắt một con ốc để cái bên này được giữ cố định lại. Sau đó tôi sẽ bắt tiếp hai con ốc nữa. Vẫn là hai con ốc giữ main ở trên phía đầu, để khi điện thoại bị rơi thì cái main này nó sẽ được giữ, chứ nó không bị sọc nó sẽ làm ảnh hưởng. Tắt cái kia đi. Bây giờ tạm thời sẽ bỏ con rung và bỏ loa luôn. Ta lắp cái này vào. Còn một chi tiết nữa, đó là màn hình. Bây giờ chúng ta sẽ đi tháo màn hình ra. Chắc chắn màn hình này cũng đã dính đầy nước rồi. Lắp hai con ốc này lại nữa. Màn hình chắc chắn là sẽ dính đầy nước.
Chúng ta sẽ tháo màn hình nhé. Đấy, vẫn còn nước này. Bỏ hết cái rẻ này đi, rẻ này bẩn rồi. Phần trên này cũng đã bị vỡ. Bây giờ chúng ta sẽ tháo 6 con ốc, 5-6 con gì đó. Ở tấm lẹp màn hình ra. Tấm này là tấm lẹp để giữ màn hình. Bắt buộc chúng ta phải tháo tấm này ra để vệ sinh. Vì khi máy vào nước thì cái vị trí lẹp màn hình này thông thường nó sẽ tồn lại rất nhiều nước ở trong, nó bị đọng lại. Đeo cái găng tay này vặn nó bị vướng. Đấy, sau khi tháo hết ốc vào đây, người ta sẽ nhấc cái tấm ra, nhấc cái tấm nẹp màn hình này ra. Cái này nó sẽ đi theo cả nút home, nút home. Thì chúng ta sẽ phải cho một ít nước tách vào để tách nó ra. Đấy, nạy thật nhẹ nó sẽ lên. Rồi. Rồi chúng ta sẽ nhấc nhẹ nó ra. Rồi, các bạn thấy chưa? Những gì tôi nói không có sai đâu. Nước vào rất nhiều. Ở đây cũng là một chiếc màn lô thôi chứ không phải màn zin nhé. Có thể chiếc màn hình này chúng ta sẽ phải thay thế luôn chứ không thể nào chúng ta ép kính được. Vì tỷ lệ ép kính của dòng này rất thấp. Đấy, chúng ta sẽ vẫn làm vệ sinh, vẫn làm thật sạch sẽ cho tôi. Bây giờ lại tiếp tục lau hết nước ở màn hình đi. Đấy, lau cho bằng sạch thì thôi. Bây giờ tôi sẽ đưa vào trong kính hiển vi để tôi kiểm tra. Ở phần cáp màn hình này thì tôi thấy không có vấn đề gì. Chúng ta sẽ tiếp tục kiểm tra phần cáp lối nhé, hai đầu. Kiểm tra cáp lối hai đầu. Ở phía dưới này thì có nhiều nước vào hơn. Chúng ta sẽ đánh thật sạch đi. Rồi, như vậy đã sạch rồi. Ta sẽ lắp lại. Còn nút home nữa. Ta sẽ xử lý luôn cả nút home.
Giờ ta sẽ lắp lại. Bắt đầu chúng ta sẽ bắt ốc. Tôi sẽ tháo găng tay ra cho dễ làm hơn, bởi vì main tôi đã đánh sạch rồi. Đổi sang bên. Sau đó lắp tiếp lẹp nút home. Phần này là lẹp của nút home màn hình nhé. Chúng ta nên làm bình tĩnh, không được vội vàng. Vội vàng sẽ dễ mắc sai lầm. Giờ tôi sẽ lắp cáp màn hình vào. Đầu tiên là cáp cảm ứng. Sau đó đến cáp màn hình. Tiếp theo là cáp loa trong, loa nghe gọi đấy. Sau đó là cáp của nút home. Chỉ cần tách một cái là được, là chúng ta biết là nó vào. Sau đó chúng ta sẽ lắp cáp pin. Bây giờ chỉ là bước kiểm tra thử để xem máy có lên nguồn không. Chúng ta sẽ cắm sạc. Đấy. Khi nước vào màn hình các bạn thấy chưa? Nó sẽ có một vệt nước bị thấm vào màn hình. Đây, chính là nó. Như ở phần 1 hôm qua tôi có nói, thì để xử lý được hết cái vết bầm này, loang màu này thì chúng ta cần phải thay phản quang mới hết được nhé. Bây giờ chúng ta cùng chờ xem nó có lên không. Nếu lên máy hoạt động bình thường thì được, còn nếu máy lên bình thường mà không cảm ứng được thì là có lẽ là màn hình cần phải thay thế. Đây, như bây giờ là máy của chúng ta đã lên rồi. Chúng ta sẽ cảm ứng thử, bút thử nhé. 14%. Đây. Cảm ứng vẫn ok. Cam sau. Cam trước. Cam trước chết rồi. Phần cam trước là chết rồi. Cam trước lỗi nhé các bạn nhé. Nút home thì vẫn hoạt động bình thường. Loa thì sẽ không có, bởi vì loa của nó tôi đã bỏ ra, loa nó đã hỏng rồi. Đấy, chân sạc thì dòng vào hơi thấp được 0.6. 0.6, còn nếu mà dòng chuẩn của nó sẽ được đến 1.9. 1.9 đến 2.0 nhé. Còn dòng sạc của nó hiện tại bây giờ chỉ có 0.6, tức là chân sạc con này, một là mòn, hai là kém. Đấy, đây chính là bước để xử lý một chiếc điện thoại khi đã bị rơi vào nước. Như vậy là chúng ta đã làm gần như là xong. Giờ chúng ta sẽ chỉ còn lắp ráp một số linh kiện của nó bị thiếu, ví dụ như là con rung này. Đấy, và loa ngoài, và lắp cáp sóng vào nữa là xong. Là chúng ta đã sửa xong được một chiếc điện thoại hoàn chỉnh. Như vậy là xong rồi. Hôm nay mình chỉ nói đến đây thôi. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào các bạn.